Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Trong video Resident Evil 6 trước, chúng ta đã tìm hiểu qua những âm mưu đen tối và lý do tại sao lại có một Ada thứ hai tìm cách phá hủy trái đất. Nếu ai chưa xem qua phần 1 thì em gái Mọt có để link ở description đó nha. Và để tiếp nối cốt truyện của tựa game Resident Evil 6, các nhân vật của chúng ta sẽ phản ứng như thế nào với những thông tin vừa tiếp nhận được? Và họ sẽ ngăn chặn Neo Umbrella bằng cách nào? Chúng ta hãy cùng vào nội dung chính thôi. Quay trở lại với tuyến truyện của hai đặc vụ Leon và Helena. Lúc này, Simon liên lạc cho Leon và đưa ra những kết luận về cái chết của Tổng thống nhằm khép tội danh mưu sát Tổng thống cho anh. Tức giận vì bị gài bẫy, nhưng hiện tại không thể làm gì được trong lúc này. Điều họ quan tâm hơn là thoát khỏi Thornton trước khi bị bắt và giết. Hai đặc vụ đã phải vượt qua những cạm bẫy chết người bên dưới tàn tích cổ để thoát khỏi thị trấn và nhận ra Simon đã thẳng tay đánh bom hủy diệt toàn bộ khu vực Thornton để xóa bỏ mọi vết tích. Còn chưa hết bàng hoàng thì Hunnigan cố gắng liên lạc với cả hai người. Cô nói rằng sau khi nói chuyện với Leon xong thì Simon đã bỏ đi rất vội vã, lần theo dấu vết để thấy hắn đang hướng đến Trung Quốc. Đồng thời, Hunnigan cũng gửi thông tin về một cuộc tấn công sinh học khác tại Trung Quốc. Do không có bằng chứng buộc tội Simon nên Leon quyết định nhờ Hunnigan báo cáo rằng anh lẫn Helena đều đã chết để tránh sự truy bắt của lực lượng cảnh sát. Còn họ sẽ bí mật theo chân tên khủng bố sang Trung Quốc. Tại một nơi khác, Rich đã hoàn toàn mất trí nhớ sau sự kiện kinh hoàng xảy ra với đội của anh 6 tháng trước. Rich trở thành một kẻ nghiện rượu say xỉn. Pierre tìm kiếm đội trưởng suốt thời gian qua. Cuối cùng anh cũng gặp Rich trong quán bar khi đang cố đánh tay bảo vệ. Để thuyết phục Rich trở về cùng chiến đấu chống lại những kẻ âm mưu phá hủy thế giới, Pierre đành phải gợi nhớ hồi ức đau thương để mong anh thức tỉnh. Rich nhận ra rằng mình không thể trốn chạy mãi được. Điều duy nhất anh có thể làm là đối mặt với sự thật và chịu trách nhiệm về điều đã xảy ra. Đó là cách mà Rich có thể xóa bỏ mặc cảm tội lỗi của mình. Ngày 30 tháng 6 năm 2013 là thời điểm diễn ra 4 mạch truyện của các nhân vật tại Trung Quốc. Rich một lần nữa quay trở lại PSAA hướng đến một quốc gia đông dân nhất thế giới để ngăn chặn một cuộc tấn công sinh học, đồng thời giải cứu con tin đang bị bắt giữ. Ngay khi đụng độ với kẻ địch thì Rich nhận ra chúng đều có dáng vẻ tương đồng với đám quân nổi dậy ở Indonesia. Điều đó đồng nghĩa với việc C-Virus đã được phát tán ở đây. Trong khi đó, sau 6 tháng bị bắt và làm nhiều cuộc thí nghiệm về máu của họ, thì Dredd cùng Sherry đã đào thoát thành công khỏi sở nghiên cứu của Neo Umbrella tại Trung Quốc. Cả hai gặp nhau trong phòng thay đồ. Dredd bắt đầu băn khoăn về những điều mà mẹ cậu đã từng dạy lúc trước. Cậu tưởng rằng cha mình vì một lý do chính đáng nào đó nên mới bỏ rơi cả hai mẹ con. Nhưng giờ thì bí mật về cha cậu đã được tiết lộ. Albert Wesker là một kẻ với tâm địa sai lệch và cố gắng phá hủy thế giới. Dredd tự trách mình vì đã mang dòng máu kinh tởm đó. Có lẽ những hành động của cậu cũng được di truyền từ Albert. Sherry nhanh chóng bác bỏ lời dằn vặt của Dredd và cho rằng vận mệnh của mỗi con người đều do tự họ nắm giữ. Sau đó cả hai người tìm cách thoát ra khỏi trung tâm nghiên cứu này. May mắn thay, họ cũng tìm được cách thu thập cả những dữ liệu quý giá của tổ chức Neo Umbrella. Lúc này, Simon cũng liên lạc được với Sherry và thông báo cho cô bé biết điểm hẹn gặp mặt. Họ cùng nhau đi đến địa điểm khi bị một chiếc trực thăng của kẻ địch rượt đuổi. Cho dù có cố gắng cách mấy thì cả hai vẫn không thể thoát ra được sự truy đuổi của kẻ địch. Bị bọn chúng bao vây tứ phía, Dredd và người bạn đồng hành chỉ còn cách chống trả đến hơi thở cuối cùng. Cùng thời điểm này, đội PSAA của Rich vô tình thấy nhóm Sherry đang ở thế kẹt. Vì vậy, anh cùng Pierre tiêu diệt hết kẻ địch ở bên dưới để hỗ trợ Dredd. Chàng trai trẻ nhớ đến lời nói của Rich trước kia. Cậu tự hỏi liệu phải chăng Rich thực sự biết cha mình là người như thế nào. Không có thời gian để tán gẫu, họ tiếp tục đi đến điểm hẹn. Còn đội của Rich thì tiếp tục nhiệm vụ giải cứu con tin và thoát khỏi tòa nhà bị phá hủy bởi tên lửa. Trong lúc quan sát những người lính thiêu rụi những cái kén nhộng được tạo ra bởi C-Virus, bỗng cảnh tượng tàn khốc tại đây khiến mọi ký ức của Rich trỗi dậy cùng với lòng hận thù sâu sắc. Anh đã nhớ lại tất cả sự kiện tại Indonesia và kẻ chịu trách nhiệm không ai khác chính là Ada Wong. Bên trong chàng đội trưởng lúc này chỉ còn một mục tiêu duy nhất là trả thù. Pierre báo cáo cho Rich biết rằng có người thấy sự hiện diện của Ada tại Trung Quốc. Không chần chờ giây phút nào, cả đội PSAA bắt đầu nhiệm vụ truy bắt Ada dưới sự chỉ huy của Rich. Tuy vậy, hành trình vừa mới bắt đầu thì một con mãng xà khổng lồ có khả năng tàng hình tấn công nhóm PSAA. Cứ mỗi đồng đội gục xuống thì sự căm thù lẫn cảm xúc của Rich càng mãnh liệt
đến nỗi anh chẳng thèm quan tâm đến quy tắc tác chiến mà chỉ hành động theo bản năng. Chính điều này lại tạo ra sơ hở khiến anh mất nhiều đồng đội hơn. Mặc dù vậy, với sự quyết tâm của đội trưởng thì họ cũng tiêu diệt được con bản xà khổng lồ. Không cần thời gian nghỉ ngơi, cả ba người đã tiếp tục nhiệm vụ truy đuổi Ada mà không cần sự hỗ trợ. Có vẻ như hành động của Reese đều nằm trong kế hoạch của Kala. Cô ta xuất hiện và bắn một mũi C-Virus vào Marco và bỏ đi. Marco trở thành một chiếc kén và nở ra bầy ong quái dị, buộc Fear và Reese phải tiêu diệt anh ta. Sau cái chết của người đồng đội, Reese vẫn không thể kiềm chế được bản thân. Anh tự trách mình quá bất tài nên mới gây ra cái chết cho những người đồng đội. Pierre khá tinh ý để ý ra những vấn đề của anh. Anh khuyên Reese nên bình tĩnh lại, nhưng Reese xem thường lời khuyên của cấp dưới. Pierre tức giận vì Reese không nhìn thấy bản thân đã bị cảm xúc chi phối. Anh lên án việc Reese hành xử thiếu suy nghĩ, dẫn đến nhiều cái chết vô ích của chính thuộc cấp mình. Dù vậy, Reese vẫn không thể buông bỏ được ý định trả thù. Mặc dù phản đối, nhưng mà Fear không còn cách nào khác phải đi theo đội trưởng để hỗ trợ cho anh. Lúc này, bộ chỉ huy tác chiến báo cáo rằng họ nhìn thấy Ada ở cảng tàu phía nam thành phố. Reese cùng Fear tiếp tục hướng về phía mục tiêu. Trong thời gian này thì Ada đã đến được với Langchen, Trung Quốc. Cô nhìn thấy cô bé Sherry cùng với người bạn đồng hành đang bị tấn công bởi Ubifo. Đây là một dạng quái vật được tạo ra bởi C-Virus. Mỗi cánh tay được biến đổi thành một chiếc cưa máy có thể cắt đứt mọi thứ. Thay vì có thể bỏ mặc cô bé thì Ada lại chọn hỗ trợ cho Sherry. Có lẽ vì cô cảm thấy mặc cảm tội lỗi về việc gián tiếp gây ra cái chết cho mẹ cô bé. Sau đó cô phát hiện ra nhóm BSAA đang truy đuổi Kala đến bến cảng, nên Ada tìm cách tiếp cận mục tiêu bằng đường thủy. Quay trở lại với nhóm của Leon, cả hai người đã xoay sở để lên được chiếc máy bay đi đến Trung Quốc. Tuy nhiên, chuyến hành trình không hề dễ dàng như vậy. Chiếc máy bay bị rung lắc dữ dội, cả hai đặc vụ chạy đến buồng lái để tìm hiểu, thì ra là nhân viên phi công đã bị hóa thành kén nhộng và nở ra con quái vật Lepotica. Nó biến toàn bộ hành khách trên khoang máy bay trở thành xác sống. Lại một lần nữa, không biết bằng cách nào mà Leon và Helena lại không bị ảnh hưởng bởi virus và hất văng con quái vật xuống dưới máy bay. Mặc dù không có phi công và toàn bộ khoang lái máy bay bị bao vây bởi xác sống, nhưng cả Leon vẫn cố gắng đáp khẩn cấp chiếc máy bay thẳng vào thành phố Langchen. Hy vọng sẽ không ai thiệt mạng vì cú va chạm khủng khiếp này. Ít nhất thì Leon và Helena vẫn sống sót một cách thần kỳ. Vừa thoát khỏi chiếc phi cơ bốc cháy, cả hai bắt gặp Kay, Sherry và Jack chạy đến. Cô bé Sherry thắc mắc tại sao Leon lại đến Trung Quốc, thì anh đáp rằng đang truy tìm Simon vì hắn là kẻ chủ mưu đằng sau tất cả sự kiện. Tất nhiên là cô bé bất ngờ trước những gì Leon vừa nói. Khi Leon gặng hỏi xem hiện giờ Simon đang ở đâu thì quái vật Utanat xuất hiện. Mục tiêu của nó giờ đây là giết chết Jack để không còn có kẻ nào có thể tạo ra vaccine chống lại C-Virus nữa. Cả 4 người cùng hợp lực để tiêu diệt con quái vật. Thực ra thì chẳng có cách nào hiệu quả để tiêu diệt Utanat trừ khi bạn thực sự rất may mắn. Vì lúc này tháp anten đổ xuống và đè bẹp Utanat, đồng thời tách 4 người thành hai nhóm. Sherry cho Leon biết điểm hẹn của cô với Simon là ở tòa nhà Kunlun. Tiếp tục theo con đường dẫn vào một căn nhà kho, Leon nhận thấy một bóng dáng quen thuộc cũng bước vào trong. Chưa hiểu lý do là gì nhưng mà Ada xuất hiện ở đây. Họ đành bám theo cô ta. Lúc này kẻ giả dạng Ada là Kala cố tình dẫn dụ nhóm Leon và Reese vào trò chơi của ả. Tuy vậy, Reese vẫn không bỏ cuộc. Anh cùng Fear truy đuổi Ada bằng cách bao vây cô ả từ hai phía. Khi ả ta không còn lối thoát và chẳng có lý do gì để Reese phải do dự bóp cò súng kết điểm mục tiêu, thì Leon đã ra tay ứng cứu vì nghĩ rằng ả chính là Ada mà anh ta từng biết. Giờ thì cả hai nhận ra nhau, nhưng Reese vẫn không có ý định từ bỏ mục tiêu của mình. Chàng đặc vụ giải thích rằng Ada chính là một nhân vật quan trọng và anh cần cô ấy còn sống. Ngay lập tức Reese phản ứng gay gắt. Anh tin rằng ả đàn bà kia chính là kẻ gây ra tất cả mọi chuyện. Nhưng Leon không tin lời cáo buộc của Reese. Anh nghĩ rằng Simon mới là kẻ đứng sau vụ tấn công vũ khí sinh học. Với tất cả những hiểu lầm chẳng ai nhường nhịn ai, vì Reese biết ả ta chính là kẻ đứng đầu tổ chức Neo Umbrella, đồng thời gây ra thảm họa tại Indonesia cũng như là ở Trung Quốc. Còn về phía Leon, sau khi ám sát tổng thống bà trên chiếc phi cơ vừa rồi, tất cả đều do Simon giật dây và Ada không hề nhúng tay vào chuyện này. Anh sẽ bảo vệ Ada bằng bất cứ giá nào. Với mũi súng hướng vào Reese cho thấy quyết tâm của Leon. Lợi dụng tình thế rối ren, Kala nhanh chóng ném bom choáng và chạy mất. Trước khi chia tay, Leon gọi theo Reese. Tôi biết anh sẽ làm điều đúng đắn. Điều đó có nghĩa là một lời nhắc nhở rằng Reese là một người tốt mà Leon từng biết, và người tốt sẽ biết đâu là điều đúng đắn nên làm. Sau đó cả hai đặc vụ tiếp tục đi đến điểm hẹn giữa Simon và Sherry. Với nhiều năm trải qua các trận chiến khác nhau, vậy mà Leon lại thiếu đi những kỹ năng cần thiết của một đặc vụ kinh nghiệm. Bằng chứng là anh và Helena xông thẳng vào đối đầu với Simon mà không cần biết liệu mình có bị phục kích hay là bị đối tượng áp đảo về số lượng hay không. Có lẽ anh tự tin rằng mình là nhân vật chính nên không thể chết được. Thôi mà sao cũng được.
Lúc này sự việc còn rắc rối hơn khi nhóm của Sherry cũng đến điểm hẹn. Hoang mang bởi thông tin mà Leon nói lúc trước nên Sherry truy vấn ông chú Shipman rằng có thực sự lão đứng sau vụ khủng bố không. Lão ta cố lảng tránh, nhưng trước sự quyết liệt của cô bé, lúc này Shipman đã không còn giấu giếm gì những hành vi khủng bố của mình và thú thực rằng lão làm điều đó vì lợi ích chung của quốc gia và an ninh toàn cầu. Khi Leon cho Sherry hay tổng thống đã chết, biết rằng chẳng thể đấu lý lẽ với 4 người bạn trẻ kia, lão cho đồng bọn hạ thủ cả nhóm. Leon ra lệnh cho Jack đưa Sherry tránh đi chỗ khác an toàn hơn, còn anh sẽ tự mình kết liễu Shipman. Cô bé Sherry giao cho Leon chiếc thẻ chứa toàn bộ dữ liệu về kháng thể của Jack có thể giúp ngăn chặn được C-Virus. Đó là thứ mà Shipman đang rất muốn chiếm được. Leon yểm trợ cho Sherry chạy thoát cùng Jack. Cả hai chạy được một đoạn thì bị đám Trevo của Kala phục kích và bắt giữ. Quay lại với nhóm Leon thì lúc này bỗng một tên lính Trevo tiếp cận và tiêm C-Virus vào Shipman. Lão ta tức giận vì biết mình đã bị Kala chơi xỏ và cố gắng bỏ chạy lên chiếc tàu cao tốc. Đây là lúc mà Kala gọi đến để báo cho Shipman biết ả ta sẽ trả lại tất cả những gì mà lão làm với mình. Đó là biến Shipman trở thành một con quái vật giống như bản chất của lão vậy. Đồng thời, Kala cũng sẽ phá hủy mọi nỗ lực ổn định thế giới mà Shipman đang cố gắng tạo dựng lên. Về phía chàng đặc vụ, anh vẫn quyết tâm bám theo Shipman đến cùng để bắt lão trả giá cho những gì đã gây ra. Shipman giải thích rằng tất cả những điều lão làm đều vì tổ quốc. Nếu như Adam tiết lộ sự thật thì chỉ mang đến nhiều rắc rối hơn là giải quyết được đó. Điều đó sẽ gây ra sự hỗn loạn trong chính trị toàn cầu. Tất cả những gì Shipman cố gắng xây dựng cho đất nước đều bị sụp đổ nếu sự thật được tiết lộ. Tuy nhiên, cách mà Shipman xử lý vấn đề thì lại quá tiêu cực. Lúc này, C-Virus đã hoàn thành nhiệm vụ của nó và biến đổi Shipman thành một con quái vật cực mạnh. Nó có thể biến đổi thành nhiều dạng hình khác nhau với khả năng phục hồi như C-Virus ngày nào. Sau một trận chiến mệt mỏi thì cuối cùng họ cũng đã hạ được Shipman. Chính Helena đã bóp cò tặng hắn một phát súng chí mạng. Trong lúc bị dồn ép đến đường cùng thì một chiếc trực thăng của tổ chức The Family xuất hiện. Nhưng họ nhận ra Shipman đã trở thành một con quái vật không thể cứu vãn, nên họ đã thẳng thừng vứt bỏ lão lại. Shipman thất vọng trượt chân ngã xuống đường ray và bị đoàn tàu nghiền nát. Nhận thấy tình thế không ổn, cả hai người nhanh chóng nhảy ra khỏi con tàu trước khi va chạm xảy ra. Về phía Rhys và Peter, họ bám theo Kala đến bến cảng trên một chiếc xe quân dụng và lao thẳng lên một con tàu phía trước. Sau cú va chạm thì cả hai đều bị choáng. Rhys đành nhìn Kala bỏ đi trước mắt mà không làm được gì. Trong khi cả hai còn chưa kịp lấy lại sức thì họ bị tấn công bởi đám lính Trevo. Trong khi đó thì Ada Wong thực cũng đã tiếp cận con tàu để truy tìm Ada giả mạo. Cô biết nhóm của Rhys đang rất muốn giết Ada. Nếu đụng mặt họ thì không phải là ý hay, vì vậy Ada cố gắng đi trước một bước để tránh đụng độ không cần thiết với Rhys. Cuối cùng thì nhóm BSAA cũng đuổi kịp Kala tại bãi đáp trực thăng. Ả ta cố tình khiêu khích bằng cách nói rằng phải rất cảm ơn Rhys vì những người đồng đội của anh quả là những mẫu thí nghiệm C-Virus rất tốt. Cố gắng kiềm chế sự hận thù cá nhân, Rhys bắn một phát súng để tước đoạt vũ khí của Kala, đồng thời cho Ả biết rằng anh rất muốn giết Ả ngay lập tức. Nhưng giờ hận thù không phải là cách trừng phạt tốt nhất, mà là để cho công lý phán quyết cuộc đời của Ả. Sau câu đối xến chảy nước của Rhys thì lại đến một phân đoạn buồn cười khác là kẻ xấu giải thích kế hoạch của mình cho người tốt nghe, để người tốt biết mà còn đi phá hủy kế hoạch của người xấu. Nó được diễn biến như sau. Chứng tỏ ra một chút sợ hãi, Kala tiết lộ kế hoạch của Ả là phát tán C-Virus trên toàn thế giới và đem đến thảm họa tương tự như ở thành phố Raccoon, nhưng lần này là trên phạm vi toàn cầu. Tuy nhiên, ngay khi tiết lộ xong kế hoạch thì một chiếc trực thăng của tổ chức The Family tiếp cận và ngay lập tức bắn vào ngực Kala, khiến cô ngã xuống đất. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh khiến cả Rhys lẫn Peter đều không kịp phản ứng. Thậm chí họ còn không hiểu chuyện gì đang xảy ra nữa. Peter kiểm tra chiếc cặp của Kala và nhận thấy bên trong có một mẫu C-Virus. Anh định sẽ mang nó về cho đội phân tích xử lý. Rhys liên lạc với bộ phận chỉ huy để thông báo về vụ tấn công sinh học sắp xảy ra và nhận được tin báo có một con tàu gần đó có trang bị tên lửa chứa virus đang nhắm vào các thành phố. Ngay lập tức, cả hai đặc vụ BSAA chiếm dụng chiếc máy bay phản lực và hướng đến mục tiêu, hòng ngăn chặn những quả tên lửa được phóng ra. Cho dù cố gắng phá hủy con tàu, nhưng mọi nỗ lực của họ đều tan tành khi một quả tên lửa còn lại được phóng ra trước sự bàng hoàng của Rhys. Điều duy nhất có thể làm lúc này là báo cho Leon, tránh càng xa thành phố càng tốt. Khoan đã, tại sao Rhys lại không cố gắng báo cho đồng đội của mình trước? Vậy tất cả cảm xúc đau khổ của Rhys lúc bớt đi, những người đồng đội kia là xạo hay sao? Quay trở lại với Leon, sau khi vừa thoát chết trong gang tấc và chứng kiến đội BSAA đang sơ tán thường dân, cả hai đều cảm thấy nhẹ nhõm vì nghĩ rằng có lẽ mọi chuyện đều đã được giải quyết. Còn chưa kịp vui mừng bao lâu thì Hunnigan báo tin rằng Sherry và Jack đã bị một nhóm Trevo bắt đi. Dựa theo định vị từ vệ tinh thì cả hai đang ở một giàn khoan dầu dưới biển cách đây 80 dặm. Helena chợt nhớ đến USB mà Sherry đã đưa lúc trước
Họ kiểm tra và nhận ra chìa khóa để hóa giải virus, không ai khác chính là Jack Miller. Leon lập tức nhờ Hunnigan kiểm tra xem có đội BSAA nào gần đó không để hỗ trợ cứu hộ. Đây chính là thời điểm mà tên lửa mang virus phóng thẳng vào trung tâm thành phố. Khi virus được giải phóng, nó nhanh chóng biến đổi, gần như là toàn bộ người dân trở thành xác sống. Do được cải tiến từ T-virus nên chủng virus này mang đến khả năng biến đổi cực kỳ nhanh chóng khi xâm nhập vào trong cơ thể nạn nhân. Chưa kể đến việc đám xác sống có khả năng linh hoạt như một con người bình thường, khiến cả thành phố chìm trong sự hỗn loạn. Rất may là hai đặc vụ lại không nằm trong phạm vi lan tỏa của virus. Tuy vậy, những kẻ nhiễm bệnh đã bắt đầu tấn công đến vành đai thành phố. Leon bảo với Rhys hãy cố cứu lấy Jack vì anh ta chính là chìa khóa giúp hóa giải C-virus, đồng thời tiết lộ quan hệ cha con của Jack và Wesker. Chàng đội trưởng bất ngờ với cái tên Wesker, thảo nào mà anh ta cảm thấy có gì đó quen thuộc đối với cậu nhóc Jack. Rhys đồng ý thực hiện nhiệm vụ giải cứu. Trước khi đi, anh cũng thông báo cho Leon rằng Ada Wong đã chết. Leon chùm người xuống khi nghe tin về cái chết của Ada. Anh không tin cô nàng lại chết dễ dàng như vậy. Không còn thời gian để đau buồn, Leon cùng Helena tiếp tục tìm kiếm sự trợ giúp của những người sống sót. Ada lúc này đã tìm ra được mọi thông tin và biết được rằng kẻ giả bạo mình có chân tướng thực sự là Carla Radams, một nhà khoa học phục vụ cho Derek Clifford Simons. Cô ta hoàn toàn trung thành với Stephen đến mù quáng, sẵn sàng làm mọi thứ vì hắn. Chính Carla là người đã tạo ra C-virus, nhưng sau đó lại bị Stephen lừa để chuyển đổi thành những dạng của Ada Wong, người mà hắn si mê. Ký ức và tâm trí của Carla bị Stephen xáo trộn đến mức cô thực sự tin mình chính là Ada. Giờ thì cô đã hiểu rõ tại sao Carla lại gài bẫy mình và Simon. Chính cô đã gián tiếp đẩy Carla trở thành con thú cưng của Simon. Vì vậy mà cô ta căm hận cả hai và trả thù bằng cách hủy diệt thế giới mà Simon đã cố gắng tạo ra, cũng như gài bẫy để toàn thế giới biết rằng chính Ada Wong là kẻ gây ra thảm họa sinh học. Ủa mà khoan, nếu Carla muốn hủy diệt cả thế giới thì việc gì phải đổ tội cho Ada thực làm gì? Vì nếu kế hoạch phát tán virus thành công thì chẳng còn ai sống để đổ trách nhiệm cho nhau nữa. Trừ khi đám xác sống đủ thông minh để xem tin tức và ngồi nhậu với nhau cùng bàn tán về ân oán tình thù. Bỗng một tiếng súng vang lên. Ada chỉ ra ngoài và chứng kiến kẻ giả bạo mình rơi xuống sàn tàu. Ada đi đến sát của Carla và thể hiện sự đồng cảm. Nhưng không ngờ cô ta chưa chết mà lại tự tiêm một liều C-virus để biến đổi thành một thứ kinh khủng. Trong con cười của Carla chỉ còn duy nhất là hận thù. Điều cô ta muốn lúc này là chứng kiến cái đạo đức suy đồi của xã hội sụp đổ và trở thành kẻ trị vì của một thế giới mới. Tình huống lúc này rất là nguy kịch. Ada buộc phải bỏ chạy sâu xuống con tàu để trốn sự truy đuổi của con quái vật. Đến cuối cùng, Ada cũng có thể kết liễu được số phận của con người đáng thương kia mãi mãi. Tuy nhiên, hậu quả của cô ta để lại vẫn còn quá lớn. Ada chiếm dụng chiếc trực thăng và hướng vào thành phố để xử lý Simon. Rạng sáng ngày 1 tháng 7, cả thành phố chìm trong biển lửa và chết chóc. Leon và Helena lúc đó đã thất bại trong việc giúp đỡ người sống sót và đang chật vật để thoát khỏi thành phố giờ đã tràn ngập thây ma. May sao, Ada Wong xuất hiện trên trực thăng và nhìn thấy cả hai nên điện hỗ trợ. Lúc này lại xảy ra thêm một phân đoạn vô lý khác là cả hai đặc vụ nhanh chóng chạy đến chiếc trực thăng cứu hộ của BSAA trong khi vụ nổ đang lan ra đằng sau. Lẽ ra gã lính nên ở trên chiếc trực thăng để bắn yểm trợ cho hai người. Đằng này hắn lại hành động một cách ngu ngốc là nhảy xuống vùng nóng để yểm trợ. Có lẽ hắn ta muốn thử làm anh hùng một lần trong đời. Khi đã an toàn trên chiếc trực thăng thì cũng bằng cách nào đó viên phi công hít phải virus và biến thành xác sống, trong khi Leon vẫn khỏe mạnh để lái chiếc trực thăng. Có vẻ trong bộ sưu tập các kỹ năng xuất chúng của mình thì kỹ năng lái trực thăng không nằm trong danh sách của Leon. Họ đâm vào một tòa nhà gần đó nhưng lại một cách thần kỳ nào đó cả hai vẫn sống sót. Điều không ai ngờ rằng Simon vẫn còn sống. Hắn xuất hiện trở lại chặn đường thoát của cả hai. Ada vẫn âm thầm đi theo để hỗ trợ Leon. Lúc này Simon tưởng lầm rằng người ngồi trên chiếc trực thăng là Carla nên hắn ta trách cứ những điều mà Ada thật không hề làm. Simon bỗng biến thành con quái vật khổng lồ. May mắn sao lúc đó một thành viên của BSAA phóng chiếc xe đến để hỗ trợ. Cả 4 người bạn hợp lực với hy vọng có thể tiêu diệt sinh vật kia. Mặc dù cố gắng hết sức nhưng mọi chuyện không suôn sẻ như vậy. Con quái vật hất tung chiếc xe lên trời. Nhưng lại một lần nữa, Leon cùng Helena sống sót một cách kỳ diệu, trong khi cả chiến binh BSAA thì chết tức tưởi. Có vẻ như bất kỳ ai tiếp xúc gần với hai đặc vụ thì luôn có một kết cục bi thảm. Dù vậy, sự hy sinh kia cũng đáng vì cuối cùng Simon cũng gục ngã. Sau đó, Ada bay lên đỉnh của một tòa nhà và để lại chiếc trực thăng cùng khẩu súng rocket. Không hiểu vì lý do gì mà trong lúc nguy kịch, Ada vẫn có thời gian đặt một nụ hôn lên đầu đạn như vậy. Cô tiếp tục tìm kiếm và xóa sạch những dấu vết làm lộ danh tính cũng như sự dính líu của mình đến thảm họa của Carla đã sắp đặt. Quay trở về với hai đặc vụ, họ dùng thang máy để đi đến tầng thượng. Helena lúc này nhận ra mối quan hệ giữa Leon và Ada không chỉ là tình bạn thông thường mà là tình yêu thầm kín. Leon còn chưa kịp phản ứng trước câu nói của Helena
thì vụ nổ xảy ra khiến hai đặc vụ kẹt vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Kẻ gây ra tai nạn không ai khác chính là Shipman. Ada buộc phải ra tay ứng cứu cho Leon. Qua lời các đoạn hội thoại thì chúng ta có thể biết được cho đến lúc này, Shipman vẫn tin rằng kẻ đang đối đầu với hắn ta là Carla, cũng là sự ám ảnh về Ada Wong. Đến cuối video, một sẽ phân tích về nhân vật này. Giờ thì trở lại trận chiến. Lúc này Ada bị tấn công một đòn khá nặng khiến cô bất tỉnh. Leon bất chấp nguy hiểm để bảo vệ cô nàng. Điều đó cho thấy Ada Wong thực sự quan trọng đối với Leon. Cả hai cùng chiến đấu với con quái vật Shipman và cuối cùng Ada đắp một đòn chí mạng vào sườn rồi kéo hắn ta rơi xuống một ngọn núi lửa đang cháy dữ dội bên dưới. Ada gửi cho Leon một tin nhắn trước khi rời đi. Cả ba người chia thành hai hướng. Leon tiếp tục đi lên tầng thượng để lấy chiếc trực thăng mà Ada để lại cho anh ta. Tuy nhiên, mọi chuyện không hề dễ dàng như vậy. Shipman vẫn còn sống, hấp thu những xác sống khác để phục hồi và trở thành một con quái vật khổng lồ, ngăn chặn hai đặc vụ thoát khỏi thành phố. Cho dù Shipman có thành thứ quái quỷ gì đi chăng nữa thì vẫn không thể cản bước tiến của Leon. Cuối cùng thì anh chàng cũng tiếp cận được chiếc trực thăng và sử dụng khẩu rocket hạ gục con quái vật một lần và mãi mãi. Có lẽ thứ giết Shipman không phải là sức công phá của khẩu súng mà là nụ hôn của Ada nằm trên đầu đạn. Quay trở về với trực thăng thì Leon nhận ra món quà mà Ada để lại cho anh chính là bằng chứng buộc tội Shipman, cũng là chứng minh nhóm của Leon vô tội trong vụ ám sát tổng thống tại Toad Oaks. Sau đó cả hai đặc vụ rời khỏi thành phố hướng đến một tương lai tươi sáng hơn. Về phía Ada, sau khi giả từ Leon và Helena thì cô tiếp tục tìm đến căn cứ Neo Umbrella. Đây là lúc mà mọi bí mật được tiết lộ và giải đáp toàn bộ nút thắt trong câu chuyện. Trong khi đó thì Brice cùng Peter tiếp cận cơ sở bí mật dưới đáy biển của Neo Umbrella. Trong lúc đi xuống thì Peter cảm thấy nực cười vì bản thân Albert Wesker dành cả đời để hủy diệt thế giới. Trong khi đó thì con trai hắn ta là Josh Miller lại là người duy nhất có thể cứu thế giới. Và trớ trêu thay, người giết Albert không ai khác là Brice. Thì giờ đây anh phải đi cứu con trai hắn. Chàng đội trưởng BSAA tin rằng đó có lẽ là số phận của anh. Đồng thời thì anh cũng muốn giải kệ sau nhiệm vụ cuối cùng này. Người tốt nhất có thể thay thế Brice là Peter. Tiến vào phòng an ninh, họ nhận thấy Sherry đang bị giam giữ cùng Jack. Sau khi giải thoát cho nhóm bạn trẻ thì hệ thống an ninh nhận ra sự hiện diện của kẻ đột nhập, buộc nhóm BSAA phải chiến đấu vượt qua sự tấn công dồn dập của kẻ thù. Trong khi đó thì Sherry cùng Jack cũng đã tự thân vận động để tìm vũ khí và thoát khỏi trung tâm nghiên cứu. Tất cả 4 người gặp nhau tại một căn phòng rộng lớn. Brice gợi chuyện cho Jack về cha của cậu. Anh làm thế vì muốn tháo bỏ mặc cảm tội lỗi đối với Jack. Anh thú nhận rằng chính mình là người đã giết Albert Wesker. Câu nói đó đã làm gợi lên những điều đau buồn trong Jack. Vì trước giờ cậu luôn được dạy rằng phải tôn trọng cha mình, cho đến khi biết được ông ta là một kẻ có dã tâm hủy diệt cả thế giới. Điều đó khiến nội tâm của Jack bị xáo trộn dữ dội. Cậu không biết là mình nên tiếp tục tôn trọng cha của mình hay là xem ông ta cũng như những kẻ đang cố gắng phá hủy thế giới như bây giờ. Dù có lựa chọn thế nào đi chăng nữa thì cậu cũng không thể tha thứ cho kẻ đã giết chết cha mình. Về phần Brice, lúc này anh ta dường như buông xuôi phó mặc số phận cho Jack. Anh bắt cậu hứa rằng hãy cố gắng sống sót để cứu thế giới ở trên kia. Tình hình trở nên căng thẳng khi Jack hỏi rằng cái chết của Albert là do tư thù cá nhân hay là Brice buộc phải làm theo mệnh lệnh. Không hề đau đúng, anh trả lời rằng anh giết Albert vì cả hai điều trên. Jack trong một giây phút đã gần như phát điên, sau may mắn thay, cậu nhận ra tình thế lúc này quan trọng hơn những tranh chấp cá nhân, mà chính cha cậu mới là khởi nguyên cho toàn bộ tính bi kịch. May mắn thay, phân đoạn xến số này cũng kết thúc khi cơ sở nghiên cứu bắt đầu có dấu hiệu sụp đổ. Họ nhanh chóng dùng thang máy để lên trên tầng cao nhất. Đây là lúc mà vũ khí sinh học mang tên là Howard thoát khỏi chiếc kén. Rich khuyên Sherry nên tiếp tục thoát ra khỏi đây cùng Jack. Anh sẽ cầm chân con quái vật. Chúng ta hãy cùng bàn một chút về sinh vật này. Howard là một dự án vũ khí sinh học của Carla thuộc tập đoàn tổ chức Neo Umbrella. Nó rất quan trọng cho kế hoạch của cô ta. Theo như kế hoạch thì Howard sẽ được giải phóng để phát tán C-virus ra toàn thế giới. Sinh vật này cũng tương tự như là Lepotica, nhưng nó có khả năng phân tán virus vào không khí với nồng độ cao hơn rất nhiều. Một thắc mắc là có một điều là tại sao lại phải tấn công tạo ra một con quái vật chỉ có khả năng phát tán virus với sức chịu đựng cao, trong khi có hai phương án rất dễ, đó là tạo ra hàng trăm con Lepotica để nó đi lây nhiễm, hoặc là đơn giản hơn là phóng tên lửa có chứa virus đi bất cứ nơi nào trên thế giới như cách mà họ đang làm từ đầu đến giờ. Tuy nhiên, thiên tài thì thường có những ý tưởng điên rồ, làm thế nào mà một người bình thường như Bọt có thể hiểu được chứ? Trở lại với đội BSAA, cả hai đã bị con quái vật rượt đuổi vào một căn phòng rộng lớn. Trong lúc nguy kịch thì Peter nhanh chóng đẩy Chris sang một bên và phải hứng chịu một đòn chí mạng từ con quái vật. Cú đếm xé nát cánh tay của Peter. Cậu ta không thể ngồi đó nhìn Chris bị giết chết. Peter tự mình kéo đứt cánh tay và dùng mẫu C-virus được nâng cấp trước đó để tiêm vào người. Chẳng hiểu nguyên lý hoạt động của virus như thế nào mà cánh tay của Peter biến thành một khẩu súng điện khổng lồ
Luồng điện phóng ra cực mạnh khiến con quái vật bị thương nặng, nhưng mà Rhys thì không hề bị ảnh hưởng gì. Có lẽ anh ta có khả năng chống sét, cũng giống như là Leon có khả năng hít thở thoải mái cho dù virus có ngập tràn trong không khí. Cuối cùng thì họ cũng đã hạ gục con quái vật. Tuy nhiên, Fear lúc này gần như đã xâm chiếm hoàn toàn. Họ cùng nhau chạy thoát đến một khoang thoát hiểm, nhưng với một hành động vô lý và dứt khoát, Fear đẩy Rhys vào trong con tàu để anh ta thoát một mình. Trong khi đó, nếu thoát cùng nhau thì máu của Jack có thể chữa trị cho Fear thoát khỏi C-Virus. Mọi người lưu ý đó không phải là ý kiến cá nhân của Mọt, mà qua cách Rhys vẫn cố níu kéo Fear. Điều đó cho thấy vẫn còn hy vọng để cứu cậu ta. Nhưng có lẽ vì do phim ảnh Hollywood quá nhiều nên anh chàng muốn làm một cái gì đó thật là oai hùng. Và để mọi chuyện có vẻ hợp lý hơn thì lúc khoang tàu thoát hiểm bắn ra, con quái vật Harris bắn theo tấn công từ trong cơ sở nhằm bắn ra một luồng điện cực mạnh giết chết ngay lập tức Harris, giúp Rhys thoát khỏi tình huống nguy hiểm. Tiếp tục với trận chiến dưới căn cứ ngầm của hội còn lại, Sherry và Jack lại bị con quái vật Uhtanath dai dẳng đuổi giết. Cho dù có xả đạn vào người nó bao nhiêu đi chăng nữa thì hay là nghiền nát nó bằng máy khoan hạng nặng, thậm chí là cả một cái tháp radio đổ lên người thì Uhtanath vẫn sống sót và phục hồi. Vì vậy, trận chiến này có vẻ không cương sức lắm. Cho đến khi Jack quyết định đấu tay đôi với Uhtanath. Có lẽ những cú đấm đá của anh chàng trẻ này có sức công phá còn hơn cả súng ống. Kết quả là Uhtanath sau một cú đấm đầy uy lực đã rơi xuống dung nham. Không có thời gian để chần chừ, hai người bạn trẻ đến một khoang hàng hóa và sử dụng thiết bị vận chuyển để thoát khỏi khu nghiên cứu sắp phát nổ. Tưởng chừng đã thoát khỏi tình huống nguy hiểm thì bỗng phía sau con quái vật Uhtanath đang bám theo hai người. Tiếp sau đó là một phân đoạn lăn lê bò lết phát chán của hai nhân vật chính. Mọt không hiểu gã nào lại nghĩ ra cái trò ngu ngốc này để làm cái kết cho game, nhưng dù gì thì cả hai cũng đã vô tình lượm được khẩu súng và kết thúc con quái vật mãi mãi. Game đến đây sẽ khép lại với 4 đoạn phim kết khác nhau. Đầu tiên là cảnh Helena đến viết bộ em gái mình, rồi cô đối mặt với Leon đã chấp nhận số phận của kẻ tội đồ rằng mình phải chịu trách nhiệm vì đã liên quan tới cái chết của tổng thống. Trái với suy nghĩ của Helena thì Leon lại trao cho cô khẩu súng. Còn đang hoang mang chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra thì Hunnigan giải thích rằng Helena được phán quyết vô tội và tiếp tục được ở lại phục vụ đất nước với tư cách là đặc vụ. Cảnh thứ hai chúng ta sẽ đến với Rhys được bắt gặp ở chính quầy bar của Fear tìm thấy anh ấy mấy ngày trước. Trông anh vô cùng sầu não. Thế nhưng khi một tân binh của BSAA đến và báo cho Rhys về nhiệm vụ mới, anh lập tức đứng dậy để tiếp tục con đường của mình. Còn với Sherry, cô bé ngồi một mình trên chiếc chuyên cơ. Jack không có ở đó nhưng toàn bộ thông tin nghiên cứu về Jack và C-Virus đã được đưa vào các cơ sở nghiên cứu. Mối quan hệ của Jack và Wesker cũng được giấu kín như thông tin tuyệt mật. Một tin nhắn được kể đến chính là của Jack và cậu cho hay sẽ giảm giá thỏa thuận từ 50 triệu xuống chỉ còn 50 đô mà thôi. Secret ending của game là cảnh Jack xuất hiện và tiêu diệt một con Trovo với giá là một quả táo. Giờ thì game đã kết thúc và các bạn cũng đã hiểu rõ hơn mạch chuyện lằng nhằng của game. Tổng kết lại là tất cả các sự kiện diễn ra đều do bàn tay của Ada giả mạo, hay nói đúng hơn là Carla Radams. Vì cô ta chính là người đã tạo ra C-Virus, cũng là người gây thảm họa tại Andoria và Trung Quốc. Ngoại trừ Simmons là kẻ làm bùng phát virus tại Toad Oz để ám sát tổng thống. Vậy tại sao một lại nói game có những lỗ hổng đáng tiếc trong cách dẫn dắt câu chuyện? Đầu tiên phải nói đến Simmons. Ông ta chính là kẻ đã đưa ra kế hoạch đánh bom thành phố Raccoon 15 năm về trước với mục đích là xóa toàn bộ dấu vết về sự dính líu của chính phủ và Umbrella. Xét ở một khía cạnh nào đó thì Simmons không hẳn là kẻ ác nhân. Điều ông ta làm chỉ để bảo vệ danh tiếng cũng như là vị thế của đất nước, chứ không phải để khủng bố hoặc là dùng vũ khí sinh học để bán kiếm lợi nhuận. Nếu các bạn để ý thì sẽ thấy như là hầu hết các nước phát triển luôn đua nhau về vũ khí tối tân. Tuy nhiên, mục đích của các nhóm vũ khí đó không hẳn là dùng để giết kẻ địch, mà mục đích thực sự của nó là đánh vào nỗi sợ hãi của con người. Quay lại với Simon thì mục đích tạo ra vũ khí sinh học của ông ta cũng tương tự như vậy. Nhưng khi Tổng thống Adam muốn vạch áo cho người xem lưng thì Simon lo sợ rằng cán cân quyền lực mà ông ta tạo nên có nguy cơ sụp đổ. Vì vậy, cái chết của Adam là chuyện sớm muộn phải xảy ra. Tuy nhiên, điều ngu ngốc ở đây là bản thân Simon sợ Adam công bố về vũ khí sinh học sẽ ảnh hưởng đến vị thế của đất nước. Trong khi đó thì hắn ta lại sử dụng vũ khí sinh học để khủng bố chính đất nước của mình. Chưa kể đến việc bên dưới thị trấn Toad Oz là căn cứ nghiên cứu bí mật của The Family. Điều này sẽ khiến cho việc truy dấu vết dễ dàng hơn. Cho dù Simon có cố đánh bom để phá hủy căn cứ thì việc phòng thí nghiệm nằm sâu dưới lòng đất sẽ ít bị ảnh hưởng bởi vụ nổ. Chắc chắn chứng cứ sẽ được tìm thấy và dẫn ngược về với The Family và Simon. Điểm mục đích thứ hai là tâm điểm của vụ tấn công virus ở trường đại học Ivy. Lúc đó thì Leon cùng Helena là hai đặc vụ thuộc đội bảo vệ tổng thống. Vậy mà họ thậm chí còn không biết nhau. Đó chưa phải là tất cả. Nếu vụ tấn công virus xảy ra trên diện rộng, khiến hầu như những người trong trường đại học bị lây nhiễm và trở thành xác sống, hoặc ít nhất thì cũng bị ảnh hưởng ít nhiều.
Vậy thế quái nào mà Leon và Helena không hề bị ảnh hưởng với C-Virus? Thậm chí họ còn mạnh khỏe và chiến đấu rất tốt nữa. Tiếp đến là vụ tấn công ở nhà thờ và khoang máy bay. Bằng cách nào mà họ vẫn miễn nhiễm với virus, trong khi những người xung quanh đã trở thành xác sống? Theo cách nghĩ đơn giản nhất của một là Leon và Helena là thần chết, vì họ đi đến đâu thì cũng mang đến tai ương đổ xuống cho người khác. Nghe vậy thì có vẻ là hợp lý hơn phần nào. Điều vô lý thứ ba là tổ chức DSO thông qua Shipman cử Sherry đi trước Jack Moore. Nếu Jack là một nhân tố quan trọng thì tại sao cả một tổ chức có quyền lực mạnh như thế lại chỉ cử có một đặc vụ và một quốc gia đang có nội chiến như vậy? Chưa hết, Shipman còn âm thầm cử Carter theo dõi và bảo đảm Sherry đưa Jack ra khỏi Indonesia an toàn. Đó là một kế hoạch ngu ngốc khác của hắn ta. Một người có đầu óc tầm thường như một cũng có thể làm một chuyện đơn giản hơn nhiều là cử một đội đặc nhiệm tiếp cận Jack. Vì cậu ta là lính đánh thuê nên chỉ cần đưa ra giá hợp lý thì dễ dàng đưa Jack đến bất cứ nơi nào mà Shipman muốn. Thậm chí nếu chống cự thì đập cho một trận rồi lôi về cũng chẳng mất gì. Tiếp theo là một lỗ hổng khác của game là trong 6 tháng trời, Jack và Sherry bị bắt làm trong phòng thí nghiệm tại trung tâm nghiên cứu của Neo Umbrella. Chẳng biết họ có lên kế hoạch trốn thoát hay không, nhưng chỉ một hành động ngẫu hứng của Jack, thế là cả hai thoát ra ngoài dễ dàng. Không lẽ một cơ sở nghiên cứu vũ khí sinh học và hệ thống an ninh kém đến vậy sao? Đây là những điều vô lý mà Mọt tìm được trong quá trình trải nghiệm game. Nếu các bạn có thêm ý kiến gì thì đừng ngần ngại để lại comment thảo luận với Mọt nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.